Đây xem lại. Ủa Nga, hôm qua giờ là có tổng cộng là có cái số người đóng góp cho miền Trung á, mình có tổng kết được nhiêu không? Dạ em chưa có tổng kết thế nhưng mà sơ sơ là tính đến thời điểm này. Quý vị các bạn thân mến nha, là sáng nay mình mới post một cái post tên là mỗi người một chút cùng hướng về khúc ruột miền Trung. Đó. Thì thưa quý vị các bạn, là bắt đầu sang đây Coleman và Khương Dừa xin cảm ơn tấm lòng và sự tín nhiệm của quý bà con gần xa. Và hai anh em chúng tôi sẽ tạm gác lại mọi công việc để đi 3 tỉnh Bình Trị Thiên trong 5 ngày, từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 10, để giúp đỡ phần nào cho nhiều hộ dân đang ngập trong biển nước vừa qua. Rồi. Và thưa quý vị các bạn, mọi đóng góp ủng hộ đồng bào miền Trung thì quý vị cũng vui lòng liên hệ chỉ một đầu mối duy nhất là bạn Nga Xoài Chua, trợ lý của Coleman theo thông tin sau. Đó, có số điện thoại 0936 842 505 ạ. Rồi. Dạ, mình có cập nhật hết số tài khoản là 0602 5645 2580. Rồi, chủ tài khoản là Nguyễn Thị Phương Nga, ngân hàng Sacombank chi nhánh Phú Nhuận. Đó, địa chỉ là 177 Phan Chu Trinh, phường 13, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Quý về mạnh thường quân vui lòng ghi rõ thông tin trong phần nội dung chuyển khoản giúp Coleman. Ví dụ như là nói là để ủng hộ miền Trung, giúp đỡ đồng bào miền Trung. Đây, và thưa quý vị, rất là vui khi sáng nay mới vừa post cách đây 2 tiếng mấy đã có 105 lượt chia sẻ. Đó. Chưa kịp vui thì lại có một cái chuyện hơi bức xúc, hơi lại tiếp tục. Đây có một chị Nguyễn Hoa đó, nhiều người chia sẻ đồng cảm và ủng hộ và ủng hộ cho Coleman và Khương Dừa. Nhưng mà đây có một cái nick của chị Nguyễn Hoa. Đây, anh cho em gửi 1 triệu giúp đồng bào miền Trung. Em tên Bùi Văn Tâm, khi nào anh giao hàng em gửi luôn ạ. Ở đây lập tức là có một cái nick vào tương tác liền. Cái nick của Coleman luôn mới ghê bà con. Dạ, anh liên hệ Zalo. Đây, có số điện thoại luôn 052 27 09 002 nhé. Đó. Rồi dưới đây là Nga Xoài Chua phải lập tức nhảy vào nói page giả mạo, mọi người cẩn thận ạ. Rồi Nga Xoài Chua đã tương tác với chị Nguyễn Hoa gì đó để mà trao đổi thông tin cho chị. Và đây là một cái page. Thứ nhất là tại sao mình biết đây là cái page giả mạo, mặc dù lấy cái tên đúng như là Coleman luôn, nó lấy cái hình cũng đúng như Coleman luôn. Đây. Rồi quý vị các bạn thấy không? Nhưng mà có điều là trước giờ là mình đã đăng đàn, mình đã có rất nhiều video mình nói với quý vị các bạn là mình không hề có tạo cái Zalo để nhận tiền, nhận bạc hay là mua bán gì cả. Cho nên tất cả mọi thứ đó mình dồn về một đầu mối duy nhất, đó là bạn Nga Xoài Chua, và có thông tin đầy đủ trên tất cả các post của mình. Cho nên một lần nữa vẫn có những cái khán giả, mình thấy vẫn có một số khán giả vẫn tiếp tục. Thứ nhất là có mấy mình nghĩ là có mấy vấn đề mà quý khán giả lưu ý trong cái chuyện mà đóng góp cho thiện nguyện, hay đóng góp cho Tiếng Rao 4.0, hoặc đóng góp cho cái chương trình mà hướng về khúc ruột miền Trung của Coleman. Thứ nhất là quý vị các bạn đừng có comment trên đây là sẽ đóng góp bao nhiêu tiền cả. Quý bà con cô bác nào có nhã ý, có lòng thành tâm thì vui lòng nhắn vào cái page của Coleman hoặc cái page của Nga Xoài Chua chính chủ. Đó. Và cách nhận diện nó rất là dễ, quý vị click vào trong cái page lập tức là quý vị sẽ thấy một cái lịch sử rất là đầy đủ. Còn giống như cái page này, để làm sao phân biệt được cái page này là một cái page giả mạo? Thưa quý vị các bạn, đây rất là dễ nha. Mình cứ click vô đây. Đây quý vị các bạn thấy không? Nó lấy hình của mình làm cover, nó lấy hình của mình làm ấy, rồi nó để mình là blogger. Đó, quý vị các bạn thấy không? Rồi. Và dưới đây nó cũng lấy những cái hình của mình đó, nó copy lại toàn bộ nội dung. Cái việc này thì tạo một cái tài khoản giả mạo là trên Facebook là không hề có cái gì khó khăn hết. Rồi dưới đây nó up cái cover, nó up luôn cả cái và đương nhiên vì đây là một cái page giả mạo, nó mới khởi tạo cho nên nó không thể có lịch sử được. 22 giờ trước, cái page này mới khởi động mới tạo từ 22 giờ trước. Đó là cái cách để quý vị và các bạn có thể nhận diện được những cái page giả mạo, vì nó không có cái lịch sử. Đó.
Chỉ cần click vào cái chỗ đó mình bắt trở lại ra là mình hướng dẫn lại một lần nữa nha. Đây quý vị bạn thấy không, đó nhìn được ngay. Đó, chị Nguyễn Hoa nói xin ủng hộ 1 triệu, lập tức là có một cái page Colorman nhảy vô liền, ghê chưa? Dạ anh vui lòng liên hệ Zalo luôn, có số điện thoại luôn đó, để chuyển tiền vô cho nó đó. Thì đó quý vị các bạn, thì thông qua cái việc này thì mình cũng biết là tại vì sắp tới cái chương trình mà kêu gọi hướng về khúc ruột miền Trung á, không chỉ Colorman mà không chỉ Khương Dừa mà còn rất nhiều quý mạnh thường quân, những cái người khác nữa, các nghệ sĩ cũng chung tay, cũng rất nhiều người, cá nhân cũng có, tổ chức cũng có. Và chính vì vậy cho nên đây là một cái mà kẽ hở để cho bọn xấu, để cho những cái bọn mà chuyên, gọi là mình nói đúng nghĩa là ký sinh, đúng nghĩa là ký sinh trùng, chuyên sống trên cái sức, coi như là cái sức lao động của người khác, chuyên chỉ có canh để mà lừa đảo, và thậm chí là ăn chặn cái tiền của mạnh thường quân, rồi tiền của giúp đồng bào mà vốn khó ở tại miền Trung bão lụt như thế này. Thật sự là luôn luôn tồn tại ngoài xã hội, trong khi rất đông đảo mọi người đang hướng về miền Trung bằng cả một cái tấm lòng, bằng cả cái tâm tư, rồi đó tất cả mọi người, sức người sức của, hoặc là chia sẻ, hoặc động viên tất cả mọi thứ, trong khi tất cả mọi người nỗ lực làm cái điều đó và chia sẻ trên từng phút từng giây tình hình ở bà con miền Trung lũ lụt như thế nào, thì luôn luôn lại có những cái nhân tố như thế. Dạ quý vị các bạn, nhưng mà thôi thì mình xin quay cái video này để mình cũng hướng dẫn lại, cũng nhắc lại với quý khán giả một lần nữa, đó là Colorman chỉ có một đầu mối duy nhất, đó là Nga Xoài Chua. Giờ có cái fanpage chính chủ của Nga Xoài Chua luôn đó. Rồi có cái số tài khoản, cái số điện thoại của Nga Xoài Chua là 0936 842 505, đó là số điện thoại chính chủ của Nga Xoài Chua. Rồi số tài khoản thì mình cũng sẽ đính kèm trên đó, vì nó hơi dài đó, quý vị các bạn nhớ nha. Đừng hạn chế, hoặc là tuyệt đối luôn quý khán giả đừng muốn giúp đỡ quý khán giả đừng có để trên đây là trên comment là chị sẽ giúp bao nhiêu tiền, lập tức bọn xấu nó thấy là nó nhảy vào liền, và nó khởi tạo những cái tài khoản giả của mình. Cái khổ về đó là mình mới vừa nói chuyện với lại bên Facebook, thì tại sao mà bên Facebook lại có thể tạo những cái tài khoản cùng tên một cách dễ dàng vậy? Thì thật ra trước giờ đây là cũng là một vấn đề đau đầu của bên Facebook, đó là họ chưa có làm được một cái việc là cái tên của chủ tài khoản đó họ chưa có thể phân biệt được, tức là nó hoàn toàn có thể tạo một cái tên y chang như mình, cũng có thể hoàn toàn tạo một cái tên y chang như Nga Xoài Chua, chỉ có cả URL của nó khác, cái liên kết nó khác thôi. Và cứ như vậy nếu mình report cái nick ảo này, lập tức nó tạo nick ảo mới và nó lại vẫn tiếp tục. Cho nên cái cách để mình kiểm tra xem có đúng là tài khoản thật sự của Colorman hay không, mọi người chỉ cần click vào trong cái nick đó, đúng không? Click vào trong cái nick đó, lập tức nó sẽ hiện ra cái trang, và chúng ta back trở lại thì chúng ta sẽ thấy cái lịch sử của cái trang này không hề có hoạt động gì hết, và nó tạo từ lúc nào là quý các bà con cô bác phát hiện ra ngay. Dạ. Thưa quý vị các bạn, thì bây giờ mình đang từ Bạc Liêu đang về tới Vĩnh Long rồi. Bây giờ là gần 1 giờ, cả gia đình mình đang, cả cái ekip mình đang ngồi ăn cơm tại quán cơm Chí Thành, một cái quán cơm người Hoa ở Vĩnh Long rất là lâu đời. Trong lúc chờ đợi món ăn thì check cái tin nhắn sáng giờ thì thấy phát hiện ra cái câu chuyện này, cho nên lập tức là hai thầy trò mình với Nga là lập tức là phải thông tin đến quý khán giả liền lập tức, chứ không thì nó lại tiếp tục nó diễn ra. Một lần nữa xin cảm ơn quý mạnh thường quân đã đồng hành với Tiếng Rao 4.0 cùng Colorman. Tuần vừa rồi, sáng nay là Nga vừa post cái thông tin chính thức là được nhiêu á Nga? Dạ 54 triệu. Dạ cho gì nhé. Đó là cái số tiền của mạnh thường quân mà trước khi bán không mua bánh là 54 triệu ha. Dạ 54 triệu lẻ mấy trăm. 54 triệu lẻ mấy trăm ngàn. Còn lại thì cái số tiền mà bán hàng hôm qua là được 10 mấy triệu đúng không? 9 triệu mấy cộng với 3 triệu của mình nữa là 12 triệu mấy, thì coi như là đợt bán hàng này là dì Nía cũng kiếm được tổng cộng là 60 mấy triệu, gần 70 triệu. Dạ. Thì thật ra mình lúc đầu mình cũng hơi lo, mình thấy là quý mạnh thường quân nhắn về chưa có nhiều cho nên đang lo, nhưng mà cuối cùng cũng vượt được con số 50 triệu là đã quá quý rồi. Một ngày dì Nía bán có 500 ngàn, mà hôm qua là dì Nía đã thu về được trong 1 tiếng đồng hồ bán hàng mà được gần 70 triệu, thì các vị các bạn cũng có thể thấy tính được rồi đó, là nhất nó gấp mấy ngàn mấy, gấp cả ngàn lần đó. Dạ.
Rồi thì tuần này cũng xin kính báo với quý khán giả gần xa và quý mạnh thường quân gần xa là tuần này thì ekip Tiếng Rao sẽ xin tạm ngưng một tuần để không thực hiện cái chương trình Tiếng Rao. Cũng chỉ còn mùa 1 này cũng chỉ còn vài nhân vật nữa. Mùa 1 này mình chỉ làm được có 14-15 tập thôi, cho nên là cũng còn khoảng 2-3 nhân vật nữa thì đúng hơn. Nhưng mà tuần tới này thì mình xin tạm dừng cái Tiếng Rao 4.0 để tập trung tất cả mọi thứ. Anh em hướng tổng lực hướng về khúc ruột miền Trung. Colorman và Khương Dừa sẽ đi miền Trung, 3 tỉnh miền Trung: Bình, Trị, Thiên, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên. Dự kiến là sẽ ở Quảng Bình một đêm, ở Quảng Trị một đêm và ở Thừa Thiên Huế 2 đêm. Từ ngày 22 tới ngày 26 tháng 10 này, tuần tới này. Đó, 5 ngày 4 đêm. Cũng hy vọng là cùng giờ cũng đã có một số mạnh thường quân đã đóng góp những cái số tiền rất là lớn, thì mình và Khương Dừa cũng sẽ thay mặt quý mạnh thường quân để chuyển đến cho những cái hoàn cảnh, những cái hộ dân đang rất là, phải nói là đang rất là thảm cảnh ở tại khu vực miền Trung và trên cái chặng đường mà mình đi. Một lần nữa xin thông tin đến quý vị và các bạn, và cũng mong là quý vị và các bạn tiếp tục, nếu những ai muốn đồng hành cùng cái chương trình hướng về khúc ruột miền Trung của Colorman và Khương Dừa thì mọi người có thể inbox cho mình, inbox cho bạn Nga Xoài Chua. Đó, hoặc là gọi điện thoại trực tiếp cho bạn Nga Xoài Chua 0936 842 505. Đó. Chúng tôi sẽ hướng dẫn quý vị và các bạn làm sao để có thể đóng góp, để có thể cùng nhau chia sẻ để giúp cho đồng bào miền Trung lũ lụt đã mười mấy ngày qua rồi. Càng đọc mỗi một ngày đọc trên báo là thấy rất là nhiều cái thông tin mà nói là vô cùng bi đát. Sáng nay lại nhận được thêm tin là có 22 chiến sĩ ở tại Quảng Trị lại bị sạt bùn, lở đất, lở bùn, lại chôn vùi thêm 22 người mà chưa tìm, mới tìm ra được thi thể của 3 người, còn lại là 19 người còn lại là chưa tìm ra thi thể. Còn lại nhìn những cái cảnh là sạt bùn, sạt lở đó phải nói là kinh hoàng luôn, chưa bao giờ mà mình nghĩ trong lịch sử mà các tỉnh miền Trung mình phải hứng chịu liên tục các cái trận bão liên tục và các cái trận lũ quét liên tục kinh hoàng như thế này. Cho nên là mình và Khương Dừa đã quyết định là tuần này tạm gác lại công việc. Khương Dừa chắc cũng sẽ gác lại đi đóng phim, và gác lại quay xong cái thiên lượng thực là Khương Dừa sẽ chạy ra. Còn mình thì phải tạm gác lại Tiếng Rao, rồi tạm gác lại công việc điều hành công ty với các cái cửa hàng rồi buôn bán này kia để tranh thủ ra. Dạ, cũng không biết là có giúp được gì nhiều hay không, nhưng mà thôi thì có lòng đó, mỗi người có lòng một chút, chúng ta cùng nhau hướng về khúc ruột miền Trung, cùng chia sẻ, cùng nhường cơm sẻ áo cho đồng bào miền Trung. Và quan trọng nhất là mình nghĩ là cái tinh thần đó, cái tinh thần nhường cơm sẻ áo sẽ làm ấm lòng bà con ở trong những cái vùng lũ. Có những vùng mà không đến được luôn, có những vùng là coi như bà con bị mắc kẹt trong đó cả 10 ngày, mười mấy ngày, không có phương tiện nào vào được luôn, tại vì tới như vậy luôn đó bà con. Rồi quý vị các bạn lưu ý nha. Đó, người khổ thì càng ngày càng khổ, càng ngày có nhiều trường hợp. Nói chung là tai ương năm nay là phải nói kinh khủng, nhưng mà trong khi đó vẫn có những kẻ ở không làm gì hết, mạo danh người khác để trục lợi từ những cái công việc thiện nguyện, trục lợi từ những cái khoản tiền mà để giúp đỡ cho những cái cảnh hoặc những cái hộ dân, những cái người mà có hoàn cảnh vô cùng bi đát. Hết ý luôn, không biết nói, không biết dùng ngôn từ nào để mà nói. Rồi, Nga có đây, gương mặt này giờ còn hot hơn tôi nữa. Thấy follow Facebook tăng giọt luôn. Ghê thì không cần làm gì hết. Cảm ơn anh chị đã ủng hộ. Dạ, nói luôn đi. Dạ thưa quý bà con cô bác là quý bà con cô bác cũng xin cho anh em tụi tôi ngủ. Đó. 7 giờ sáng mở mắt ra là sẽ làm việc tới 9 giờ để nhận tất cả thông tin, rồi nhận cái sự đóng góp của các nhà hảo tâm, của các quý mạnh thường quân, nhưng mà cho em nó ngủ. Mình thì mình lớn rồi, mình ít ngủ. Đó, mình ngủ ít lắm. Tối mình chỉ cần 10 giờ mình lên chuồng cái là khoảng 4-5 giờ sáng là mình dậy rồi. Còn em nó thì bà con cho nó ngủ, cho em nó ngủ một chút. Đó, 9 giờ xin phép là tới 9 giờ tối thì sẽ không có gì bà con có nhắn tin là sáng hôm sau thì Nga Xoài Chua sẽ trả lời quý bà con cô bác. Mình cũng có trong cái admin quản trị của cái page nên mình cũng thấy có khi mình sáng sớm 4 giờ sáng, 5 giờ sáng mình nhắn đó là mình đó. Còn em nó còn ngủ, em nó ngủ tới 7-8 giờ lần. Cho nên bà con cũng cho em nó ngủ để nó còn có sức, chứ không mà nó theo đuổi cứ thấy nó lục đục 11-12 giờ đêm, 1 giờ sáng còn nhắn tin với quý bà con cô bác ở nước ngoài tại trái múi giờ, đúng không? Rồi. Với lại có cái anh ở bên Úc
Ừ. Dạ, anh có nói là anh muốn nói chuyện với anh để anh sợ bị lừa đảo quá. Đương nhiên Dạ. đương nhiên đương nhiên. Dạ, hay là anh Ừ. Nhưng mà ảnh mình nói chuyện mình ghi hình lên có được không? dạ để em nhận. Ừ. Thì tụi em đang ghi hình mà muốn nói dạ thưa có một mạnh thường quân ở Úc, ảnh tính đóng góp bao nhiêu á em? Dạ anh muốn đóng góp 1.000 đô. À 10.000 đô. Dạ có một mạnh thường quân ở Úc, anh Ca. Dạ để hỏi ý ảnh là nếu được thì xin nói tên thì chắc mọi người cũng biết rồi. 10.000 đô Úc nha quý bà con bác. 10.000 đô Úc tính ra là giờ nhiêu ta? Dạ. 100 mấy chục triệu á. Dạ 160 mấy triệu. 160 mấy triệu, 10.000 đô Úc. Một mạnh thường quân đang nhắn tin cho Nga. Ở Úc thì đang chắc cách mình mấy tiếng rồi không bà con? Dạ, bây giờ bên 4-5 anh tiếng. là chắc khoảng 3 giờ chiều. 3 giờ chiều, ở đây là 1 giờ, bên đó 3 giờ chiều hả? Dạ, anh nói là anh sớm hơn mình chắc 3 tiếng. 3 tiếng, 3-4 tiếng, 4 giờ chiều rồi. Thế thôi anh cứ trò chuyện đi, em gọi đấy. Thôi mình nói chuyện riêng với ảnh đi. Dạ đang rất là vui luôn. Ngay từ hôm bữa trước có 10 phút mà huy động được 408 triệu và bây giờ thì cái số đó đang lên rất là nhiều luôn. Mình cũng không biết là mình có đạt tới trước ngày mà mình đi ra miền Trung, chắc mình với Khương Dừa cũng hy vọng là chắc đâu đó sẽ vận động bà con được khoảng 1 tỷ thì chắc cũng sẽ giúp được cho 500-700 hộ hay 1.000 hộ dân gì đó. Và cái này mình cũng xin chia sẻ trước luôn là mình sẽ xin phép là không nhận nhu yếu phẩm, dạ chỉ xin nhận tiền thôi. Tại vì nhu yếu phẩm thì thứ nhất là đoàn mình ra bây giờ tình hình di chuyển đi các nơi điều kiện rất là khó khăn, có thể có những vùng không vào được nữa, mà nói gì nói cũng vẫn phải an toàn, phải lo bảo toàn tính mạng nữa chứ không có chuyện gì là chắc thầy trò tụi tôi chắc không biết sao luôn. Cho nên là nói gì nói thì mình cái phương pháp mình làm mình cũng tính rất là đơn giản luôn. Có thể mỗi một hộ dân mình đến ở một vùng mình cho mỗi một hộ, cứ mỗi một hộ 1 triệu hoặc là 2 triệu tùy theo, 1 triệu 2 triệu 1 triệu 2 triệu chia đều hết cho bà con cô bác như vậy thôi, rồi bà con cô bác sẽ tự xử. Đó thì để làm sao mình có thể cố gắng là mình đi đến được khoảng 1.000 hộ dân trong cái đợt đi này là mình nghĩ là như vậy là cũng tốt lắm rồi, cũng không thể mong mỏi hơn được nữa, sức người có hạn. Xin cảm ơn tất cả quý khán giả.